14.595 ca mắc COVID-19, hơn 7.500 bệnh nhân nặng đang điều trị. Ngày 8 tháng 12, cả nước ghi nhận 14.595 ca mắc mới COVID-19 tại 58 tỉnh thành, với 8.322 ca cộng đồng. Đến nay, cả nước đã tiêm gần 130 triệu liều vaccine phòng COVID-19. Tính từ 16 giờ ngày 7 tháng 12 đến 16 giờ ngày 8 tháng 12, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 14.599 ca nhiễm mới, trong đó 4 ca nhập cảnh và 14.595 ca ghi nhận trong nước, tăng 760 ca so với ngày trước đó tại 58 tỉnh, thành phố. Có 8.322 ca trong cộng đồng, cụ thể, tại thành phố Hồ Chí Minh, 1.475, Tây Ninh, 874, Sóc Trăng, 781, Bình Phước, 747, Bến Tre, 740, Đồng Tháp, 725, Cần Thơ, 676, Bà Rịa, Vũng Tàu, 539, Vĩnh Long, 525, Cà Mau, 511, Khánh Hòa, 489, Đồng Nai, 461, Bình Dương, 455, Trà Vinh, 443, Bạc Liêu, 438, Kiên Giang, 422, Hà Nội, 396, Tiền Giang, 307, An Giang, 279, Hải Phòng, 265, Bình Thuận, 262, Hậu Giang, 248, Bình Định, 234, Thanh Hóa, 219, Nghệ An, 197, Lâm Đồng, 181, Bắc Ninh, 173, Đà Nẵng, 169, Thừa Thiên Huế, 163, Gia Lai, 135, Hà Giang, 109, Đắk Nông, 100, Ninh Thuận, 87, Long An, 77, Hưng Yên, 72, Phú Yên, 67, Quảng Nam, 66, Nam Định, 60, Quảng Ninh, 56, Quảng Ngãi, 44, Thái Nguyên, 44, Hải Dương, 44, Vĩnh Phúc, 37, Phú Thọ, 34, Thái Bình, 33, Quảng Bình, 29, Bắc Giang, 25, Yên Bái, 16, Quảng Trị, 14, Tuyên Quang, 14, Hòa Bình, 10, Sơn La, 9, Lào Cai, 7, Hà Nam, 5, Cao Bằng, 3, Điện Biên, 2, Lai Châu, 1, Bắc Kạn, 1. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó. Thành phố Hồ Chí Minh tăng 510 ca, Bến Tre tăng 299 ca, Kiên Giang tăng 193 ca. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 13.777 ca ngày. Như vậy kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 1.352.122 ca nhiễm, đứng thứ 33 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 149 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 13.714 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 1.346.811 ca, trong đó có 1.033.576 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Thành phố Hồ Chí Minh 481.923, Bình Dương 285.589, Đồng Nai 90.555, Long An 38.960, Tây Ninh 35.085. Về tình hình điều trị, trong ngày có 24.737 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 1.036.393 ca. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 7.506 ca. Trong đó, thở oxy qua mặt nạ 5.346 ca, thở oxy dòng cao HFNC 1.194 ca, thở máy không xâm lấn 172 ca, thở máy xâm lấn 778 ca, ECMO 16 ca. Số bệnh nhân tử vong từ 17 giờ 30 phút ngày 7 tháng 12 đến 17 giờ 30 phút ngày 8 tháng 12 ghi nhận 230 ca tử vong trong đó tại thành phố Hồ Chí Minh 75, An Giang 24, Đồng Nai 18, Bình Dương 16, Tiền Giang 14, Long An 13, Vĩnh Long 12 tử vong trong 2 ngày 7 đến ngày 8 tháng 12, Kiên Giang 12, Tây Ninh 11, Cần Thơ 10, Sóc Trăng 4, Lâm Đồng 3, Cà Mau 3, Trà Vinh 2, Khánh Hòa 2, Bình Phước 2, Bình Thuận 2, Bà Rịa, Vũng Tàu 2, Hà Nội 1, Hải Phòng 1, Hòa Bình 1, Nghệ An 1, Bến Tre 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 204 ca ngày. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 26.930 ca, chiếm tỷ lệ 2% so với tổng số ca nhiễm. Tổng số ca tử vong xếp thứ 32 phần 234 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 132 phần 224 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới, so với châu Á. Tổng số ca tử vong xếp thứ 12 phần 49, xếp thứ 5 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 27 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á. Xếp thứ 6 ASEAN. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 7 tháng 12 có 861.193 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm.
Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 129.408.202 liều, trong đó tiêm một mũi là 73.899.767 liều, tiêm mũi 2 là 55.508.435 liều.